cây chặt gỗ. Thì máy này xuống chặt thì mình cũng xin phép mọi người là kết thúc video đây luôn. Hẹn gặp lại tất cả mọi người vào ngày mai và những video tiếp theo. Chặt này hơi ngắn, chặt lại dài chút nữa ngon. Chào mọi người nha. Đây tiếp tục mình đi chia sẻ cây 70 Bluetooth. Anh cũng vừa mới thả vàng. Cây này ở Kinh Bảy nè. Bây giờ thì ảnh đang thả về nha. Thì cái đồng này thì khoảng 4 công. Năm nay đi vòng vòng thấy mấy chủ ruộng mà xạ OM18 mọi người than dữ trời lắm. Mọi người biết sao, cái chỗ ngay mưa á, ngay mưa nó bị lép. Công có 500-600 kg. Nhưng mà thật sự thấy cái dàn bông dữ lắm. Nhưng mà nó lép. Cái này cái cần quào anh gắn, anh chủ máy gắn mấy cái ống màu xanh xanh nhìn rất là đẹp. Này Kubota Quốc Hùng DC70 Bluetooth. Ở bên cái dàn bên hông thì dán cái tem màu vàng nhìn rất là đẹp ha. Hai ba con chuột tản không có chạy. Rồi vô đó lúa lép rồi nó phúng rồi kìa. Mở rộng cái đường đó quay đầu lại cho dễ. Qua đây anh xử lý đây luôn. Kìa. Rồi nhảy luôn rồi. Mình kéo tự chạy một mình nè. Anh này thì anh đang đứng đợi mấy kéo chạy tới rồi, tự chạy tới rồi bỏ lúa lên, cài số tự động luôn á. Thì hiện tại cái đồng này còn mấy lối nữa xong rồi. Chuẩn bị bắt chuột. Đập
Hay dưới ta. Mất tiêu rồi. Mấy cũng cắt về mọi người. Ở đây thì mấy anh cũng đang đợi bắt chuột nha. Không có gì hết trời. Nó trốn ở dưới á. Vô hang luôn, tôi đặt gì một quẹo bắt được nóc cho rồi. Chính hả? Đây thì chính rồi nè. Để căng đó. Tôi vô bắt cột cho rồi. Má chuột đã à. Chuột là bự. Hồi nãy giờ chuột giá chứ không á, mức gượt chứ không á. Nãy đủ, má nãy chạy vô bụi chuối con á. Nói này nói nữa là xong. Con này là mất chuột ra rồi. Nó tiêu chuột hết rồi. Rồi cắt lên nữa là xong đồng không? Chuột đó gì mà. Rồi một em nữa. Mình lút này xong đồng rồi nha, mọi người cũng di chuyển ra luôn. Tiếp tục xuống chẹt để di chuyển đồng khác. Lại anh tém ở chỗ đó một cái nữa. Lụm hết. Nhiều cũng cắt hết á. Rồi giờ máy di chuyển ra luôn nha. Không biết anh có di chuyển xuống sạc không? Nếu có xuống sạc anh quay xuống sạc cho mọi người xem luôn. Máy chuẩn bị xuống chạc luôn mọi người. Có đường hẹp quá trời hẹp. Rồi này cây 70 này đi nó nhỏ cũng dễ. Đầu xuống từ từ nha. Này một cây 70 đi chặt gỗ.
tục cây mới kéo con xuống luôn. Thì máy này xuống chạc thì mình cũng xin phép mọi người là kết thúc video đây luôn. Hẹn gặp lại tất cả mọi người vào ngày mai và những video tiếp theo. Chạc này hơi ngắn, chạc lại dài chút nữa ngon. Rồi xong rồi. Thôi mình rất là kết thúc video rồi nha. Hẹn gặp lại tất cả mọi người vào ngày mai và những video tiếp theo.